bạn nhé. Hôm nay mình sẽ không bay ở trên này. Mà hôm nay mình sẽ chia sẻ 5 nguyên nhân chính khiến drone của chúng ta bị rơi, bị hỏng và bị mất. Để mình đeo kính râm này vào đã nhé. Hơi nắng. Hôm nay mình có lên trên mái nhà, mình đem flycam của mình lên. Nhưng mình sẽ không bay đâu. Bởi vì cái nguyên nhân thứ nhất ấy, nó nằm ngay ở cái địa điểm mình đang đứng đây này. Để mình quay camera ra cho các bạn thấy nhé. Đấy, như các bạn thấy ở phía đằng này, đằng sau quả núi kìa, là một doanh trại quân đội lớn bậc nhất miền Bắc này luôn. Và cái khu vực xung quanh mình ấy, ở cái thành phố của mình này là một trong những thành phố nhiều doanh trại quân đội nhất cả nước. Và mình tôn trọng cái điều đó. Đó là lý do tại sao mình không bay. Và mình không muốn mất drone. Thế nên là mình sẽ không bay ở đây đâu. Và cái nguyên nhân thứ nhất mình muốn chia sẻ ấy, đó là chúng ta cố tình bay trong cái khu vực cấm. Và bay ở trong những cái dịp cấm, những dịp bắn pháo hoa và những dịp lễ hội đông người ta đã khuyến cáo trước là chúng ta không nên bay và chúng ta vẫn cứ bay. Và cái cách giải quyết là chúng ta chỉ cần làm ngược lại, là chúng ta không bay trong những khu vực đó. Nguyên nhân thứ hai mà bị rơi, bị mất, bị hỏng flycam ấy là bay với pin bị phù, pin bị chết mạch. Tại sao mình lại nói như vậy? Bởi vì bản thân mình, cái flycam của mình ấy, những cái quả pin đã bị phù, bị chết mạch. Bởi vì mình đã thực hiện quá nhiều bài test. Các bạn có thể xem cái bài test độ kháng gió và test tầm xa của Mavic Air trong điều kiện gió lớn ấy. Mình đã thực hiện bài test này trước kia rồi, và khi về pin nó chỉ còn 6%. Và một cái bài test sau 0% pin thì flycam của bạn sẽ như thế nào thì mình cũng đã test rồi. Và mình có thể cho các bạn xem một số video sau đây. Đó đều là những trường hợp mà drone bị chết cell, nó bị hỏng mạch pin, tụt pin rất là nhanh, tụt xuống 0% luôn, và nó báo critical battery low. Drone nó ở cái chế độ hạ cánh ép buộc, nó tụt xuống 0% luôn. Như các bạn xem một cái video sau 0% pin thì drone nó sẽ như thế nào. Sau 0% ấy thì flycam nó sẽ hạ cánh một cách ép buộc, chúng ta không thể nào bay lên được, mà lúc đấy nó sẽ không rơi tự do nhé. Nó không rơi tự do mà nó sẽ hạ cánh ép buộc với một tốc độ nào đấy, nó cũng khá là nhanh, nó không phải là chậm đâu. Và lúc đấy chúng ta chỉ có thể điều khiển tiến lên phía trước, sang trái, sang phải, hoặc lùi về phía sau. Và mình không thể bắt được bằng tay, bởi vì lúc đấy nó chỉ xuống thôi, nó không thể lên để chúng ta giữ được. Và nó cứ vậy nó hạ. Và quả pin đấy là quả pin phù. Thế nên là chúng ta sẽ không sử dụng pin phòng phù để bay. Để an toàn chúng ta không được sử dụng pin phòng phù để bay, để tránh gặp phải cái tình huống như mình. Mình có một tip nhá, các bạn có thể sử dụng pin phòng phù. Chúng ta chỉ sử dụng pin phòng phù khi quay ở dưới đất, khi đặt flycam ở dưới đất để quay các cảnh vật bình thường, để quay time lapse, và không dùng nó để bay. Chúng ta sẽ không muốn mất cả cái flycam chỉ vì tiếc một quả pin phòng phù. Cái nguyên nhân thứ ba cũng rất là quan trọng, và Mavic Mini thì không bao giờ cái người điều khiển như chúng ta mắc phải cái lỗi này. Đó là gì? Các bạn có thể đoán được rồi chứ. Đó là quá tin vào cảm biến của flycam. Flycam nó sẽ không nhìn thấy những cái chi tiết mảnh nhỏ, ví dụ như dây điện, những cái cành cây trơ vơ ra mà không có lá ấy, bị rơi rất là nhiều. Mọi người cứ tự tin vào cái khả năng đó và cho bay qua những cái tán cây ấy. Nó không hoạt động trong một số trường hợp. Những cái tán cây nó nhỏ vào cái cảm biến đấy, vì một lý do nào đó nó không quét được. Cả dây điện nữa, kể cả Mavic 2 Pro cũng không quét được dây điện. Một vài YouTuber đã test cái vấn đề này rồi. Thế nên là chúng ta không nên tin tuyệt đối vào cảm biến của flycam. Cũng liên quan với những việc cảm biến ấy, đó chính là flycam nó bị mất khi đang bay, và nó bị va vào một số nơi, như ví dụ như tán cây hoặc là vách núi thì rất là nhiều. Thế nhưng tại sao khi đã có cảm biến lùi, cảm biến đằng sau, và kể cả khi chúng ta đã lau sạch bụi ở cảm biến, đó là vì cảm biến nó chỉ hoạt động khi mà có ánh sáng đầy đủ. Và một số yếu tố khác tùy thuộc vào loại flycam, và cái cảm biến chống va chạm phải được lau sạch bụi để đảm bảo có thể quét được vật cản. Đó là lý do tại sao bay đêm ấy, các bạn có thể thấy cái ký hiệu ở trên flycam, đó là cảm biến hiện tại nó không nhận điện được. Hãy để ý khi bay. Mình có đã hỏi ý kiến của những anh em bị mất flycam, bị mất luôn nhé. Lùi vào vách vực, có một số góc nó rất là tối, và những cái góc đấy cái cảm biến nó không quét được, dẫn đến cái trường hợp mà bị va chạm do cảm biến nó không nhìn thấy, nó không phân tích được, và nó cứ vậy nó va vào thôi. Và thường thì những chỗ đấy là ở những chỗ xa, thế nên là tỷ lệ mất rất là nhiều. Mất ở rừng cây, tán cây, mất ở vực ở trên vùng núi Hà Giang. Thế nên là cái nguyên nhân thứ ba ấy, đó chính là quá tin vào cảm biến flycam. Khắc phục lỗi này thì ở bên Mỹ và một số nước châu Âu ấy, người ta có một cái luật, đó là bay trong tầm mắt để đảm bảo an toàn. Chúng ta nên bay ở những nơi sáng, điều kiện ánh sáng đủ.
chúng ta cùng đi đến nguyên nhân thứ tư. Đã chơi flycam, anh em nào sử dụng flycam rồi ấy, thì sẽ có ít nhất một lần hoặc là hơn bay ở trong nhà. Và cái nguyên tắc bay ở trong nhà những nơi hẹp thì chúng ta cũng đã biết rồi, đó là lý do tại sao khi mua flycam lúc nào nó cũng đi kèm những cái bộ bảo vệ cánh để chống va đập. Kể cả drone nó có cảm biến chống va đập nhưng chúng ta vẫn phải đeo cánh bảo vệ vào khi bay vào những cái khu vực hẹp trong nhà. Dĩ nhiên mình cũng có đeo bảo vệ cánh một vài lần ở trong nhà, tuy nhiên thề luôn những cái lần mà mình không đeo bảo vệ cánh thì nó lại bị va đập. Đây mình sẽ cho các bạn xem luôn cái tác dụng của bảo vệ cánh nhé. Khi mà chúng ta mang nó thì nó sẽ bảo vệ được nhiều như thế nào. Và cái bảo vệ cánh nó rất là nhẹ. Và trước khi xem cái đoạn video này thì mình muốn nói hai điều. Thứ nhất là các bạn cho nhỏ volume lại một chút, bởi vì là Mavic Air bay trong phòng nó khá là ồn. Thứ hai thì đây là video test và Mavic Air đã được đeo cánh bảo vệ. Chúng ta cùng xem video nhé. Video test mang tính chất chia sẻ trải nghiệm. Mình không khuyến khích anh em nào làm những điều như mình đâu nhé. Và cái nguyên nhân thứ tư ấy, đó là không sử dụng bảo vệ cánh trong một số trường hợp. Mình thấy nó khá là khách quan. Nếu các bạn có xem cái video mà 3 bí quyết bay của các chuyên gia, thứ nhất là luôn lập phương án trước khi bay. Và khi mà chúng ta lập phương án trước khi bay, chúng ta sẽ biết được hôm nay chúng ta có bay ở những chỗ hẹp hay không, hôm nay chúng ta có bay sport mode hay không. Và khi chúng ta biết được những cái điều đó rồi thì chắc chắn chúng ta sẽ phải mang bảo vệ cánh để đảm bảo cho drone nó không bị va đập. Và có một số lần khi mình mang flycam đến, mình rất háo hức với những cái góc đẹp ấy, những cái góc mà nó có những cái khe mà khi chui qua đó drone sẽ tạo nên những cảnh quay cực kỳ khác biệt. Cũng có những cái cảnh quay mà bay qua những cái khe, những cái ô, những cái lèo và những cái tán cây ấy, nó rất là đặc biệt. Những cảnh quay thực sự là sẽ rất khác biệt và nó khiến cho video của chúng ta giá trị hơn rất là nhiều. Những lần đó mình thấy những cái địa hình có thể tạo nên những cái cảnh quay như đó, mình không bay nữa và mình quyết định về, bởi vì mình không mang bảo vệ cánh. Mình biết là mình có thể là thoát được những cái va đập đó, nhưng mà cái sự rơi drone mà hỏng flycam nó không đáng để chúng ta phải liều lĩnh và mạo hiểm như thế. Chúng ta có thể quay lại đem cái bảo vệ cánh đó vào một ngày khác. Nếu mà bạn là một người cẩn thận thì hãy cứ mang bảo vệ cánh đi trong tất cả mọi trường hợp. Còn nếu không mang bảo vệ cánh, một ngày khác chúng ta sẽ quay lại và quay cảnh khác đẹp hơn với bảo vệ cánh, thì chúng ta vẫn còn flycam để mà bay trong rất là nhiều tình huống như vậy, hơn là cái việc mà mất flycam hoặc hỏng flycam. Chúng ta cùng đi và khám phá cái nguyên nhân cuối cùng khiến cho drone rơi, mất và hỏng nhé. Thôi mình nói luôn nhé, nguyên nhân thứ 5 khiến drone rơi rụng hỏng đó là chim, đại bàng, diều hâu và một số lý do khách quan khác mà chúng ta không thể ngờ tới. Và một số lý do khách quan khác nữa, ví dụ như là những cái cơn gió và những cơn lốc mạnh như thế, đến kể cả một cái cây to và kể cả nhà cửa còn đang bị ảnh hưởng nữa là drone, đúng không? Và có một cái lưu ý nữa, khi các bạn bay lên các vùng núi và những cái khe gió và những cái hốc gió ấy, hoặc những cái hẻm, ví dụ như hẻm tu sản, hẻm vực tu sản ấy, thì gió ở đấy rất là lớn, drone bị mất ở đấy khá là nhiều. Khá là nhiều YouTuber là đã bị mất flycam. Đồng ý là flycam của chúng ta đều có khả năng kháng gió. Tuy nhiên là với những cơn gió quá mạnh như vậy thì không thể nào mà chống đỡ được. Thế nên đến những địa điểm như thế, chúng ta hãy chú ý bay, đeo cánh an toàn hoặc là không bay nếu mà gió quá là lớn. Video của mình đến đây là hết. Chúc anh em bay vui, an toàn và ghi lại những cái khoảnh khắc đẹp nhất cho bản thân. Chào anh em.